Hello cả nhà, lại là Dung Tóc Vàng đây. Hôm nay mình sẽ ăn tôm nướng muối ớt nha mọi người. Cho mọi người xem nha. Và hôm nay mình sẽ uống nước này nha. Và khui ra nha mọi người. Hôm nay mình sẽ uống Pepsi nha. Và mình mời mọi người uống nước với mình trước nha. Và bây giờ mình mời mọi người mâm tôm nướng muối ớt mà ăn với muối ớt chăm là hết sảy con bà bảy luôn nha mọi người. Nên mình sẽ ăn với mì nha. Mì hộp nha mọi người. Rất là thơm nha. Mời mọi người ăn tôm nha. Cái đầu nó rất là béo nha mọi người, rất là béo nha. Vị rất là cay nha. Tôm thì rất là ngọt nha mọi người. Quá sáng ngon nha.
Thật sự rất là xuất sắc nha mọi người. Tôm thì rất là ngọt nha, và nó hòa quyện với muối ớt mà mình đã nướng đó, thật sự nó rất là ngon nha. Tại vì tôm này mình làm tôm tươi cho nên nó rất là ngon, ăn cùng mì thật sự là hết sảy nha mọi người. Và hôm nay mình xin dừng like tại đây nha mọi người. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem hết video của mình. Nếu các bạn thấy video có hay thì các bạn hãy cho mình một lượt xem và một lượt đăng ký nha. Đừng quên ấn like để lại lượt đăng ký cho mình. Cảm ơn tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Xin chào mọi người. Xin chào.